kiểu OP. Đầu tiên là phải tập bắn Glock với cả UFP này. Đấy. Đúng vậy. Nhau Wow. bằng rồi. Winter này căng nhỉ. Tay Nhá, đấy. Đấy, nó phải là mồm, nghe chưa? Mày nghe chưa? Yes, rồi. Go B. B. Thằng Long mất flash đi nhá. không hai quả của Tao tanh vào cho. chẳng giải luôn. Đi shot. Backside. Bucket hai. Mình sẽ ăn quả đâu thế. Sẽ là con mà. Ui, nó kê tao. Chó. Đủ mé. Địt mẹ sao cái Discord nó cứ bị disconnect cho sao nhỉ? Đó. Nó đéo được bom à? Có ra được bom để có tiền luôn nha. Ai cầm bom nhỉ? Hồi đéo phải tao. Nhớ. Chắc là không phải mình. Bom mắc ít mà. Đâu. Chưa rồi, chưa. Hỏng. Lộn mẹ mình. Ra. Trừ 48. Trừ 48, trừ 74. Sao? Địt mẹ, đéo biết xếp bài bí shot nhỉ? Và bài bí shot vào dễ phết đấy. Mình chỉ biết đi A với B nhỉ? Thôi đéo xuống City nữa. Dùng Smoke City không? Rồi hết smoke kia đó. Ba mươi ném này. Hay, ném đi. Ném luôn. Vào đi. Ôi sợ lửa quả vãi lồn đấy. Ôi. Yếu một thằng. Jungle. Còn stay on jungle. Stay trừ 70. Ném quả bom đấy kiểu gì nhỉ? Trời. Hay là có ốp ở đâu ấy? Ốp nhặt. Cháu biết thằng nào mua. Ốp nhặt. Kẹp lại eco à? Bắn giỏi bắn cái gì chả vào mồm. Quan trọng gì súng không? Mũ đe bắn.
Ôm này. Ui sao mày đã Đây, chạy đây. vào đấy rồi? Rồi chưa 8. Cái chết. Bị short nha. Một thằng trừ 46. Wow. Get vibe. Ô, chết kìa, Discord. Mệt vãi lồn. Ai biết xếp bài B không? À xếp bài B short không? Kìa kìa kìa. Tao sắp mất short rồi. Tao sắp mất quả đéo gì ấy. Đi mẹ. Sao lại dập lửa à? để nó biết là để mình đây thì quả lửa cách nhá. Đừng đi anh. Con đấy chết này. Trời ơi, đi con mẹ. Ui. Còn mẹ còn đèo bắn được một phát nào rồi. Đi tệ. Cả Sốt. Nó nhiều nơi rồi. Năm không. khó vậy. Đi bắn kẹp tay to. Đúng vậy. Ok, B đẩy nhá. Ui phải lộn. Kinh thế nhở. Đéo hiểu mình gậy thế. Ừ, thì... toàn phải bỏ chay này, chết dở rồi. Còn mạnh lia tôm nhanh đỡ luôn. Trừ 82, chán quá. Ủa? Chậm lại đi, bắn chậm lại, bắn chậm. Rồi đơn giản phải lộ đâu. Ladder đấy. Ladder số 49 này, thằng này ngu thế nhở. Mày nghe thấy tiếng phái rồi, phá lỗ rồi. Mày yêu... Đi đâu ấy? Mid đồng lắm. Một thằng ra.
thằng nó vừa ladder cả thằng Bishop. Underpass với cái Underpass với cả connect. Chưa. Ladder tao bắn yếu mà điên à. Alo. Làm ơi. Bên này là người chắc rồi. Bắn người thôi. Đéo ai biết smoke connect với cái gì mẹ khó thế. Smoke con đây với cả Bishop á. Để vừa đi. Không, chỉ biết smoke mid gần thôi. Để biết smoke mid xa. Sniper net có một nhá, window có một nhá. Đằng sau nó đẩy mid rồi. Tôi bắn cái gì cái ấy bực thật đấy. Tìm phải bắn tìm phải tắt mồm. Bơ đi cùng với rồi con em ấy ra cứ đừng cái đừng vào cứ mình chạy market một này. không Market hay là pen đấy tao biết rồi đều nghe rằng thì tao bỏ qua rồi Bishop có. Tôi có lửa này. Tôi có lửa này. Ui, che mất mẹ góc ném lửa tao rồi. Bishop hay sao? Hay được không? Sao Backside. xuống đi phải lộ gì xong mà sợ mất. Sau kia dập lửa đây. 9-0. Ngại để trả lời bị này. Ngại luôn mà. Phải đất bề cái Tôi smoke ấy rồi. Đất bề ngồi Smoke bucket này. chạy flash ra rush. Hai, cái trên nhá, tới cái trên lầu nhá. Ôm market market cuối đi về tôi quay cay thật. Ăn luôn 9-1 nha. Ô. Từ tao pick thằng ốp này. Một thằng đẩy Bishop.
One triple, one city. Tay chi. Jungle. Uầy, mình 4 mạng top 2 luôn mà. Thùng phai bóc yếu. Về city này. Trừ 51, một thằng yếu, hai thằng yếu, hai thằng city đều yếu. Đấy. Get vibed. Uầy, còn đeo win được à? Chạy ra mấy tôi flash rồi. Ui, địt mẹ block nhau đấy. City. City nhá. Cái shot đó. Jungle chết rồi. City. Take cái bút. Cuối gì à? Bắn bố mày à? Địt mẹ mày. Bắn thoải mái nó không phải áp thấy hết cả. Ôi vãi luôn. Hai ốp luôn mà. Smoke city rồi nhá. Đi cái. Chân lầu. Đẩy đến rồi, đẩy ram rồi. Ui giời. Bắn hai ốp rồi. Hay. Đẩy ram này. Thầy giặt nhanh đấy. Hai đánh ba. Pick chết Về đi. Về nhanh Long ơi. Nó stop. Nhanh. Đi mẹ connect vào ấy. Không, đừng. Chạy về đi. Còn một B thôi. Không, nó back về mà. Không, tôi tay xuống trước này. Flash từ chị. Vào đây. Lửa market đi. Không, cứ ấy đi. Rồi. Đấy đi. Đi shot. Năm cái shot rồi. Nhìn rồi. Vào kia market. Mẹ. Nhìn thấy ra market chết. Mẹ nhìn thấy nó hết chết luôn ạ. Vẫn lộn trừ 108, trừ 31, trừ 62, trừ 24 đấy. Thằng lý. Bắn một hộp thôi làm ơn. Ok. Về đi. Ô, mình từ đâu chút tí mẹ. Rush B. Giơ về đi ông ơi, chạy. Địt mẹ, mày bắn Đi đầu gầm smoke luôn nhá. Ôi, hỏng. Chẳng quá Nam ơi.
Mẹ cái ông này cứ bắn off làm gì nhở? Market. Nè. Nghe cũng nhanh đi nhưng mà Không, nhưng mà nó đéo biết bắn ấy. Không cầm được off. Đấy. Học của từng ba. Không nốt mà nhiều luôn. Đéo drop. Đéo hiểu sao rồi cuối không drop à? Kìa nó drop cho ông kìa. Nào. AK kìa, AK kìa. đây có AK rồi. Nó đẩy ra rồi. Chạy lâu không? Không. Nó chân lầu. Làm. Bắn được vãi lồn. Thấy chắc phải AK rồi. Lại bị Xịt rơi đi bom. qua. Nó xịt. BB luôn thôi thì mày phòng về gì. Còn mà Đúng không mày? biết này. Cứ bình tĩnh rồi. Về 23 khó nhá. Vẫn luôn. Đi về ông kia 21 ạ. Gánh tụt quần. Gái quận này thì gãy lưng. Okay, let's wrap this one up. Không sao. Sang B1 đi. Sang B1 đấy kìa. Long. Sang B đi. Có smoke à? Ram đông. Chết một này. Vãi lồn con này bắn ghê đấy. Còn một thôi. Rồi. Đây đây, vào gỡ đi. Ai biết. Get away. I am kid gì. Keep. Hai mấy thôi. Nào mình sống gì nhỉ? Nó đi thằng vitamin A đó. Bạn rất bê cho đéo ấy. Deploying smoke shield. Negative. Em bên vào nha. Đâu phải. Ô. Rồi, hai. Đâu đấy? Bị sót cuối. Quắc đã, nó nghe được. Cố gắng đi tìm nhá. Thoải mái đấy.
Đây là vào thai rồi. Trèo lên Ok, chỗ kia ok, bục ok. ấy. Ui đừng. Thôi nhặt súng lộ tiếng rồi. Đéo hiểu sao cũng nhặt Đi của- dưới một tí. Cái tâm rộng ra một tí. Vãi lồn, thôi đừng bích. Thôi. Smoke để chơi cho nó à. Chui vào smoke được. Ui con mẹ đéo hiểu. Ôi. 93 rồi. Xử lý kiểu Bao nhiêu đồng đội phá hết. xử lý kiểu đéo ở đây. Địt con mẹ đéo là sao ông cãnh địt mẹ nhặt con mẹ khẩu đi gồ luôn mà. Bom Hay của bạn này. bom ngay trước mặt địt. Ông còn quắc địt quắc sao ông nhặt đi gồ à, bác kiểu lồn. Đi. Địt mẹ thua trận trước vãi cả lồn 4-1. Địt mẹ tại mày đóng tứ, địt con mẹ mày. Vắn vãi luôn. Địt mẹ. Vãi luôn. Sao quả đấy mẹ phải nhặt đi gồ lắm. Come on, let's go. Đẹp, Hả? đẹp. Flashbang out. Địt mẹ. Còn mồi mệt. Lầu có một. Ui. Chưa để ăn thua rồi. Ui. Để ăn thua rồi. Địt mẹ, quả đấy để lúc nữa là vào đầu đấy. Để lúc nữa là cái đéo mày im mẹ đi. Địt mẹ. Đang có hy vọng gỡ tự nhiên ông con nhặt cổng đi gồ mẹ mày. Cay quá. Khó bắn lắm, tìm nó bắn hay. Đéo gỡ được là đéo gỡ được. Nhưng mà đi để nhặt đi gồ ăn lộn à. Địt Còn mẹ. một còn một bên Mỗi cái bài. Ôi. Ôi. Cứu. Chết con mẹ thế rồi. Throwing flashbang. Quá hay luôn. Giờ sao? Trèo lên cái tủ. Ôi ăn cướp rồi. Hỏng. Quả đấy thì sao? Quả đấy thì sao? Địt con mẹ sấy lỗi chứ sao. Ui. Cạn kìa. ASEAN Tốt cả. địt mẹ bố mày táp luôn, tao chơi chỉ chơi táp thôi nghe chưa? Mày nghe chưa? Em à. Em ở đâu em? Rồi. Địt mẹ thằng cứ vụ dạo này từ lúc mày bật ốp địt mẹ hiệu quả trận đấu đéo lên gì cả. Bỏ ốp đi. Mẹ bỏ. Bỏ hẳn kiểu ốp đi.
Đầu tiên là phải tầm bắn Glock với cả UFP này. Đấy. Đúng vậy. Nhau Wow. tự bằng rồi. Twitter ấy, căng nhỉ. Tay Nhá nào nhá. đấy. Đấy, nó phải là mồm, nghe chưa? Mày nghe chưa? Yes, okay. B go B go B. B B B B B B. Thằng Long mất flash đi nhá. Không ai quả của Tao phanh vào cho. chẳng giải luôn. Đi shot. Backside. Market hai. Mình sẽ ăn quả nhau thế. Cái là con mà. Ui, nó kê tao. Chó. Chủ mé. Địt mẹ sao cái Discord nó cứ bị disconnect ra sao nhỉ? Đó. Nó đéo đợt đừng bom à? Có là được bom để có tiền luôn nhá. Ai cầm bom nhỉ? Rồi đéo phải tao. Đéo nhớ. Chắc là không phải mình. Bom mắc ít mà. Đâu. Chưa rồi, chưa. Hỏng. Lộn mẹ mình. Ra. Trừ 48. Trừ 48, trừ 74. Sao? Địt mẹ. Đéo biết xếp bài bí shot nhỉ? Và bài bí shot vào dễ phết đấy. Mình chỉ biết đi A với B nhỉ? Thôi đéo xuống City nữa. Dùng Smoke City đâu? Rồi hết smoke kia đã. Ba mươi ném này. Hay, ném đi. Ném luôn này. Vào đi. Ôi sợ lửa quả vãi lồn đấy. Ôi. Yếu một thằng. Jungle. Còn stay one jungle. Stay trừ 70. Ném quả bom đấy kiểu gì nhỉ? Trời. Hay là có ốp cửa, ốp ở đâu ấy? Ốp nhặt. Cháu biết thằng nào mua. Ốp nhặt. Kẹp lại eco à? Bắn giỏi, bắn cái gì chả vào mồm. Quan trọng gì súng không? Mũ đe bắn.
Ôm này. Ui sao mày đã À, chạy đây. vào đấy rồi? Lộn trừ 8. Cái chết. Bị short nha. Một thằng trừ 46. Wow. Get vibe. Ô, chết kìa, Discord. Mệt vãi lồn. Ai biết xếp bài B không? À xếp bài B short không? Kìa kìa kìa. Tao sắp mất short rồi. Tao sắp mất quả đéo gì ấy. Đi mẹ. Sao lại dập lửa à? Để nó biết là phải mình phải quả lửa cách nhá. Được, đi anh. Con đấy chết này. Trời ơi, đi con mẹ. Ui. Còn mẹ còn đèo bắn được một phát nào rồi. Đi tệ. Cả Sốt. Nó nhiều nơi rồi. Năm không. khó vậy. Đi phải bắn kẹp tay to. Đúng vậy. Ok, B đẩy nhá. Ui, phải lộn. Kinh thế nhở? Đéo hiểu rồi, mà gậy thế. Ừ, thì... toàn phải bỏ chay này, chết dở rồi. Còn mạnh lia con nhanh đỡ rồi. Trừ 82, chán quá. Ủa? Chậm lại đi, bắn chậm lại, bắn chậm. Số mới đơn giản vẽ lộ đâu. Ladder đấy. Ladder số 49 này, thằng này ngu thế nhở. Mày nghe thấy tiếng phá ấy rồi, phá lỗ rồi. Mày yêu. Đi đâu ấy? Mid đồng lắm. Một thằng ra.
thằng nó vừa ladder cẩn thận bị shot. Underpass với cái underpass với cả connect chưa. Ladder tao bắn yếu mà điên à. Alo. Làm ơi. Bên này là mới chắc rồi. Bắn người thôi. Đéo ai biết smoke connect với cái gì mẹ khó thế. Smoke con đây với cả Bishop á. Ừ. Để mưa đi. Không, chỉ biết smoke mid gần thôi. Để biết smoke mid xa. Sniper net có một nhá, window có một nhá. Đằng sau nó đẩy mid rồi. Đây bắn ghê ghê cái gì cái đấy bực thật đấy. Tìm phải bắn tìm phải tao mồm. Bơ đi cùng với rồi cho nó ra Cứ đừng cái đừng vào cứ bình tĩnh. Market một này không market hay là quen đấy tao biết rồi đều nghe rằng thì tao bỏ qua rồi. Bishop có. Tôi có lửa này. Tôi có lửa này. Ui, che mất mẹ góc ném lửa tao rồi. Bị shot hay sao? Ai được không? Sao Backside. Xuống đi phải là một gì xong mà sớm không Sau kia dập lửa đây. 9-0. ngại để không trả lời bị này Ngại luôn mà. phải đơn bề cái Tôi smoke ấy nữa này. thì lại đơn bề ngồi Smoke bucket này. Chạy flash ra. Rush. Hai, cái trên nhá, tới cái trên lầu nhá. ôm market market cuối tìm mẹ tôi quay cay thật ăn luôn 9-1 nha. Ô. Từ tao pick thằng ốp này. Một thằng đẩy bí shot.
triple, one city. Tay chít. Jungle jungle. Uầy, mình 4 mạng top 2 luôn mà. Thùng phai bóc yếu. Về city này. Trừ 51. Một thằng yếu, hai thằng yếu, hai thằng city đều yếu. Đấy. Get vibed. Uầy, còn đeo win được à? Chạy ra mới tôi flash rồi. Ui, địt mẹ block nhau thế. City. City nhá. Cái shot đó. Jungle chết rồi. City. Take cái bút. Cuối gì à? Bắn bố mẹ, địt mẹ mày. Bắn thoải mái nhưng không phải áp thấy hết ra. Ôi vẽ luôn. Hai ốp luôn mà. Smoke city rồi nhá. Đi cái. Chân lầu. Đẩy đến rồi, đẩy ram rồi. Ui giời. Bắn hai ốp rồi. Hay. Đẩy ram. Thầy giặt nhanh đấy. Hai đánh ba. Bích chết. Về đi. Về nhanh Long ơi. No stop. Nhanh. Đi mẹ connect vào ấy. Không, đừng chạy về đi. Còn một B thôi. Không, nó back Tôi về đánh. mà. Không, tôi tay xuống trước này. Flash từ Này, khi. Vào đây. Lửa market đi. Không, cứ ấy đi. Rồi. Đấy đi. Đi shot. Năm cái bi shot rồi. Nhìn rồi. Vào kia market. Mẹ. Nhìn thấy ra market chết. Mẹ nhìn về nó phát tiết luôn ạ. Vẫn lộn trừ 108, trừ 31, trừ 62, trừ 24 nữa. Thằng lý. Bắn một hộp thôi làm ơn. Ok. Về đi. Ô, mình từ đâu chút tí mẹ. Rush B. Giờ về đi ông ơi, chạy. Địt mẹ, mày bắn. Đi đầu gầm smoke luôn nhá. Ôi, hỏng. Chẳng quá Nam ơi.
cái ông này cứ bắn off làm gì nhở? Market. Này, nghe cũng nhanh kia nhưng mà Không, nhưng mà nó đéo biết bắn ấy. Không cầm được off. Đấy. vào cuối phần 3. Không nốt mà luôn. Đéo drop. Đéo hiểu sao rồi cuối không drop ạ. Kìa nó drop cho ông kìa. Nào. AK kìa, AK kìa. đây có AK rồi. Nó đẩy ra rồi. Chạy lâu không? Không không không. Nó chân lầu. Làm Bắn được vãi lồn. Thấy chắc phải AK rồi. Lại CD cái qua. ừ. Nó CD. BB luôn thôi thì phải một VA chứ. Mà Đúng không mày? biết hỏi này. Cứ bình tĩnh rồi. Về 23 khó nhá. Vẫn luôn. Đi về ông kia 21 ạ. Gánh tụt quần. Gái quần này thì gãy lưng. Okay, let's wrap this one up. Không sao. Sang B1 đi. Sang B1 đấy kìa. Long. Sang B đi. Có smoke à? Ram đông. Chết một này. Vãi lồn một này bắn ghê đấy. Còn một thôi. Rồi. Đây đây, vào gỡ đây. Ai biết. Get away. I have kid gì. Hay mấy thôi. Nào sống gì nhà. Rồi đi thằng vitamin A rồi. Và rất B cho đéo ấy. Deploying smoke shield. Negative. Em bên vào nha. Đâu phải. Ô. Rồi, hai. Đâu đấy. Bị shot của. Quắc đã. Nó nghe được. Cố gắng đi tìm nhá. Thoải mái đấy.
Đây nó vào sai rồi. Trèo lên Ok, chỗ kia ok, bụng ok. ấy. Ui đừng. Thôi nhặt súng lộ tiếng rồi. Đéo hiểu sao cũng nhặt Đi của đến dưới một tí. Cái tâm rộng ra một tí. Vãi lồn, thôi đừng bích. Thôi. Smoke để chơi cho nó à. Chui vào smoke được. Ui con mẹ đéo hiểu. Ôi. 93 rồi. Xử lý Là kiểu bao nhiêu đồng đội phá hết. xử lý kiểu đéo ở đây. Địt con mẹ đéo là sao ông cãnh địt mẹ nhặt con mẹ khẩu đi gồ luôn mà. Bó Hay của bạn này. bỏ ngay trước mặt địt mẹ. Ông con quắc. Địt mẹ quắc sao ông nhặt đi gồ à, vách kiểu lồn. Đi. Địt mẹ thua trận trước vãi cả lồn 4-1. Địt mẹ tại mày đóng tứ. Địt con mẹ mày. Vắn vãi luôn. Địt mẹ. Vãi luôn. Sao quả đấy mẹ phải nhặt đi gồ ở lắm. Come on, let's go. Đẹp, Hả? đẹp. Flashbang out. Địt mẹ. On mồi bên. Lầu có một. Ôi. Chưa để ăn thua rồi. Ôi. Để ăn thua rồi. Địt mẹ, quả đấy để lúc nữa là vào đầu đấy. Để lúc nữa là cái đéo. Mày im mẹ đi. Địt mẹ. Đang có hy vọng gỡ tự nhiên ông con nhặt cậu đi gồ mẹ mày. Cay quá. Khó bắn lắm, tìm nó bắn hay. Đéo gỡ được là đéo gỡ được. Nhưng mà đi để nhặt đi gồ ăn lộn à. Địt Còn mẹ. một bên. Mỗi cái bài. Ôi. Cứu. Chết con mẹ cái rồi. Throwing flashbang. Quá hay luôn. Giờ sao? Trèo lên cái đủ. Ôi ăn cướp rồi. Hỏng. Quả đấy thì sao? Đi con mẹ sấy lỗi chứ sao. Ui. Căng kìa. ASEAN sửa. Tổng ca. Đi mẹ bố mày táp luôn. Tao chỉ thấy táp thôi nghe chưa. Mày nghe chưa. Em à. Em ở đâu em. Rồi. Đi mẹ thằng cư vụ giờ này. Từ lúc mày bật ốp. Đi mẹ hiệu quả trận đấu đéo lên gì cả. Bỏ ốp đi. Bỏ hẳn kiểu ốp đi.
Đầu tiên là phải tầm bắn Glock với cả UFP này. Đấy. Đúng vậy. nhau Wow. được bằng rồi Twitter này căng nhỉ. Tay nhá nào nhá đấy. Đấy, nó phải là mồm, nghe chưa? Mày nghe chưa? Yes, okay. B go B go B. B B B B B B. Thằng Long mất flash đi nhá. tổng hai quả của Tao tanh vào cho. chẳng giải luôn Đi shot. Backside. Market 2. mình sẽ ăn quả với nhau thế sẽ là con Ui, nó kê tao. Chó. Đủ mé. Bịt mẹ sao cái Discord nó cứ bị disconnect như sao nhỉ? Đó. Nó dùng đéo đợt được bom à? Stays live on my one, and I'm just making sure that the connection is good. So, guys, welcome back to another very special episode of Box Mining. Today we have a man that needs no introduction himself. He's Tampon Zhao from Binance. He's also known as CZ. And obviously, a lot has been happening recently on the cryptocurrency markets, and we wanted to get an update on what's happening with Binance, one of the biggest exchanges around, and also get a feel of what CZ himself is doing. So CZ, welcome to the channel. Yeah, Michael, thanks for having me. It's been a while. Good to see you again. Great to see you. Yeah, I mean, Stu, what's happening? I think a lot is happening in Binance and also in the industry now. So we see Bitcoin coming back to 12K, testing the resistance a few times. Binance has been doing a lot. The team has grown to about 1,500 people. So that's a large team. For us, it feels like a very large team. So there's a lot of stuff going on. And there's a lot of stuff going on that I don't even know about. The team is fairly autonomous and they just do stuff. Yeah, Michael, we added 16 derivatives contracts in July alone. So this is and we have 43 futures contracts in total, and eight leverage tokens. So that's so we're growing on the future side very quickly, and the futures trading volume has grown from $80 billion to 109 billion in July. So that's like a 25% growth in 1 month. And we also hit our all-time high for like 13 billion trading volume in July. So all of those things are pretty big. There's a lot of stuff going on. We are shipping out the Binance card, which allows people to spend their crypto on Binance directly. So that's going on. That's already live with selected users in Europe. We launched Binance Australia. So now people in Australia can deposit to Binance using a bank account directly. So there's a lot of other stuff going on, but I will not bore everyone with it. That sounds a lot. So Binance cards, Binance futures, massive growth there. And so you talked a little bit about volumes right now. So do you see a spike and an increase in trading volumes, both on futures and on a Binance exchange as well? Yes. So I think now we're not seeing a spike, but we're seeing steady growth. So typically the spike volumes are on the like sharp drops. So typically the market grows slowly and then a sharp drop. When during the sharp drop, those will be mass volumes. But when it grows, it typically grows a little bit slower. But we are seeing way more volume than before. Got it. So trading volume wise, we hit the record again for 17 billion in 1 day in July, and I think the previous one was in January 2018. So we have surpassed that level already.
All right. So a question is, how about new signups? Is this coming from older users or is it coming from new people coming into the space? To be honest, there's a little bit of both. When Bitcoin price moves very quickly, we do see some old accounts being reactivated. So the accounts that haven't traded for a long time, they will come back. But also at the same time, the new user registrations are quite high. So we are seeing the new user registrations picking up definitely over especially compared to the last 2 years. Things are definitely picking up very quickly. Got it. So it's kind of combination of both. That's great to hear that, because obviously I'm looking for that organic growth, more people coming into the space and more people getting interested. Obviously, one of the biggest topics right now is decentralized finance. And, I've seen you guys listing more and more coins. What's kind of your current view on DeFi overall? I think DeFi is a really innovative space. So I think that's really good. Initially, when people talk about DeFi, people think about lending. So okay, you can lend your coins to something, but now you can lend the coins to provide liquidity, and then when the liquidity is good, people trade more and trade more easily. So I think automatic market makers are a real interesting invention. They're very simple in concept, but they actually work, or they work for specific pairs. And I think now, so I think that aspect of it will stay. So I think those are very good innovations. And at the same time, I want to say most projects in the DeFi space will fail. It does not mean DeFi is not good. It's just that only a few will succeed. The few that succeeds will succeed wildly. So, but when you're investing in the DeFi space, do be very careful. It's a new field. Majority of projects do fail in any new field. So I think that there are some risks involved, but I think the industry growth is going to be big. So I quite like. We are very supportive of DeFi, and we're doing a number of initiatives in this area. Do you think also, I think that's a very good answer. Like, some will succeed very well, and then some will obviously fail. I think that's a very, very good answer. But at the same time, I feel like there's a lot of, say, like these governance tokens, a lot of very fast value creation. Do you think we're going too fast, too furious here? I will have to agree. I think, look, market always overreact. And I think the automatic market makers lending out coins to provide liquidity and getting a cut of the transaction fees, etc. Those things make sense. Having a token in there as additional incentive is okay, but when there's competition, everyone wants to give higher reward. So now they want to give 10%, 20%, 50%, 200% annualized returns. Those things don't last. So we're kind of back into a little bit of the transaction mining kind of, there's a lot of properties similar to that. So I would advise people be very careful with those kind of things. So the external rewards by issuing a new token depends very heavily on the token price, etc. And when there's a large number of new tokens flooding into the market, the price will necessarily drop. So those things generally don't last that long. It's good when it's last, but do know the risks. Exactly. But I do think that lending, getting an interest for providing liquidity and getting a cut of the commission fees, those models work, and those models typically, I think, will last. And we're actually thinking about, well, actually not thinking, we actually will copy probably some of those models. All right. So you're talking about these models that work, and obviously we saw some decentralized exchanges popping up. Do you see decentralized exchanges challenging that centralized finance space? I think for us, it doesn't challenge it. The industry is so small. The more platforms we can get working, the more users we can drag into the space or like invite into the space, the better. DeFi and CeFi users are fundamentally quite different, even for today. So if you look at the DeFi, the volume's increasing, their assets staked are increasing, but the number of users are still low. It's because basically, fundamentally, for a user to use DeFi, they still have to be able to hold their own private key secure. And the majority of people can't do that today. So I think DeFi is a very interesting innovation, and it works by revitalizing a lot of the sort of technically capable OGs, early adopters, to be more active and providing more liquidity. I think that's good.
And will it take away some business from centralized exchanges? Right now, most of the trading are really done on smaller coins that we wouldn't list. It's too early stage for us to list anyway, and also on stable coins. And stable coin trading volume wasn't big on C5 before. So stable coin trading volume on DeFi is big, but that didn't take away our market share. So, but I'm very supportive for DeFi. DeFi is just so much, running a DEX is so much better. Well, not running, like building a DEX is so much better than running a centralized exchange. I saw you list Serum yesterday. What's your take on that? Look, we're supportive of other players in the space. So many other players view Binance as competition. I think they do not have the infinite mindset. They have a very narrow mindset. But we adopt, like, look, if there are other exchange tokens, there are other decentralized exchanges, we support it. We want the industry to get bigger. We have what we call a infinite mindset, as described by Simon Sinek's book. So we support other exchanges. We support DeFi. We want the industry to be bigger. So yeah, we don't view anybody else as competition, but some people do view us as competition, but that's really their view. We can't really do anything about it. I mean, that's very well said. We have a comment from Sam DJ says, CZ, DeFi is eating your lunch. And I think, you responded very well saying it's not our lunch, it's we grow together. And I think that's really great. So I have a question about listing coins for DeFi. Recently, you've been listing a lot more coins. I saw Wi-Fi being listed. I saw Balancer being listed, all these new DeFi projects. What's your criteria now for listing new coins for Binance right now? So our criteria is really always the same. It's number of users. So basically, if a coin has a large number of users, and we list it. If users want it, we list it. If only a small number of users wants it, then it's kind of hard for us to list because it may be just a few whales that wants to dump their holdings. Right, that's very bluntly said. Well, it is the truth sometimes. I mean, it's not always the case, but there's always a different degrees of that being true or not. So it's not always black and white. But look, if a coin has a large number of users, then we list it. And some of the DeFi coins are very hot. They're very sought after. Look, if you have a coin that's popular and everyone's chasing it, the exchange has no choice but to list it. So it's not like we decide what to list. We follow our users. So that's it, guys. So if you guys want a coin listed, just keep shouting at CZ. I think that's the way to do it, to prove that there is real volume, and that's the way to do it. Awesome. So do you get people shouting at you every day to ask you about these listings as well? I mean, I'm sure, it's crazy, right? Yeah, I mean, every single tweet, people like comment like list this, list that, but I'm pretty immune to it now, so I just tune that out. So people, you have to show dedication. You have to show maybe pictures and memes. Maybe you'll catch CZ's attention. It's not that. It's really just like, instead of shilling to me or shouting to me, they should just be working on the community and getting more users into that community. And there's a number of different ways we look at the user base, like the community size, the Twitter following, number of addresses, etc. So if we feel that there's genuinely high number of users, we list it. So like shilling to me on Twitter doesn't do anything. I actually don't get involved in listing. I don't even know. I usually find out after we list a coin. So. Yeah, so most of the time the team just goes ahead and lists it. Sometimes they're polite enough to tell me beforehand. Most of the time I just find out on Twitter because we list so many coins now. I think last week we listed 5 or 6 coins, and in one day we listed 2 coins. So I can't really get involved in that. Yeah. Nice. That's crazy. And I feel like that listing process has drastically improved over the past few months. I think just because of the activity. Is that mostly because of new activity or demand? Yeah, I think, to be honest, so in the winter, in the crypto winter, it's harder to list coins. When you list, they don't really go up. There's not a lot of activity. Right now, there are more projects who are being more active. The community is more active. The user base is more active. The trading volumes there is quite a bit easier to list coins now. So yeah, so I think that we have ramped up speed on listing accordingly, pretty much based on the temperature of the market.
Got it. And it's hot. So, okay, next up, I have Binance Smart Chain. So a lot of people have been talking about developing on Binance Smart Chain. What do you think is like, what is the role of Binance Smart Chain? Just tell me a little bit about it first, and I guess I'll ask you some deeper questions. Sure. When Binance Chain started, it's meant to be a single purpose, high performance DEX. So it's on-chain order matching. It's very fast. You can handle like 100,000 orders per second. And it's 1 second block confirmations, one confirmation is final. But because of that performance, we took out the smart contract capabilities. And that's the most requested feature from our community for Binance Chain. So now we're releasing a parallel chain using a Binance coin BNB is still the native coin on both chains, and the supply is limited. And on the Binance Smart Chain, the key features is it just supports smart contracts, and it's Ethereum compatible smart contracts. So it supports Solidity. It's a EVM compatible, Ethereum virtual machine compatible. So if you have a smart contract that runs on Ethereum, it will work on Binance Smart Chain. So all the DeFi contracts, all the other stuff, you can port them over directly. So so again, it's meant to be a very easy way for people to deploy a smart contract on Binance Chain. There's no additional learning curve, and it's relatively it's lower performance than the native Binance Chain, but it still should be higher performance than Ethereum, at least 1.0. Right, and So can anyone develop for it? Is it open to anyone to develop, or do you need to have permission to develop?